sẽ là clip ăn dế. Thêm một con nữa. Các bạn không tin là anh nuôi con này đâu nhá. Anh có ở đây các bạn chỉ nghĩ là một con bé thôi chứ không như tin được con to. Bây giờ nó quen với việc chạy theo để ăn rồi đấy. Quen đi rồi. Tắt đi nhá.